Ăn vậy đi đâu có sao đâu. Kêu ngon không? Ăn cái này hả mẹ? Bánh á. Bánh Việt ăn hả? Ăn nhanh con đừng có nhiễm vô đồ. Sao con nhà bạn biết ngon ngon và giận dám vậy? Em mà làm chứ. Ghê quá. Ăn giấy nè. Lấy một tờ thôi. Kìa. Con liếm xung quanh đây nè, nhưng mà nó bị tay nè. Đúng rồi. Vậy á. Ghê. Mẹ dừng hết rồi cho con ăn ở mẹ. Liếm xung quanh đi, nó chảy rồi kìa. Đúng rồi. Bên đây nữa nè. Đúng rồi, giỏi. Mẹ trò có chưa mẹ? Ừ. Có chưa? Chưa, mới chiều à. Cái chiều.